4 năm sau khi ly hôn Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều có tình mới, chuyện này làm xôn xao dư luận. Cặp đôi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh rất kín tiếng từ khi hẹn hò cho đến khi kết hôn. Họ chỉ công khai mối quan hệ của mình ngay trước khi kết hôn. Họ trở thành cha mẹ mà thậm chí không cần tổ chức đám cưới. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh đã trở lại công việc sau khi sinh con. Quay bộ phim truyền hình mới Yu Phi với nữ chính mạnh mẽ, tiếp tục sự nghiệp diễn xuất. Trong khi Phùng Thiệu Phong xuất hiện trong một số chương trình tạp kỹ và thường ở nhà chăm sóc con trai Tương Tường. Phùng Thiệu Phong hơn Triệu Lệ Dĩnh 9 tuổi. Khi tin tức về mối quan hệ của họ được công bố, Triệu Lệ Dĩnh đang ở đỉnh cao sự nghiệp. Người hâm mộ cảm thấy chú Phùng không xứng với anh Bảo và tin rằng Triệu Lệ Dĩnh có thể tìm được người tốt hơn. Người ngoài cho rằng đây chỉ là suy nghĩ rằng bản thân Phùng Thiệu Phong cũng rất khiêm nhường trước mặt vợ. Trong cuộc hôn nhân này, Phùng Thiệu Phong quả thực là người yêu đối phương nhiều hơn. Trong chương trình Amazing Journey mới phát sóng gần đây, Phùng Thiệu Phong đã vô tình tiết lộ biệt danh của con trai mình là Rề Tương Hương. Nói xong, sắc mặt anh ta thay đổi hẳn, anh ta lập tức nhớ ra rằng vợ mình có thể sẽ không cho anh ta nói ra điều đó. Anh lập tức gọi điện cho Triệu Lệ Dĩnh và cảm thấy nhẹ nhõm sau khi được cô cho phép. Ngoài ra, trong chương trình Ngày gặp gỡ thiên đàng ngày trước đó, Phùng Thiệu Phong cũng bày tỏ vợ mình là chủ gia đình. Cho biết đồ đạc trong nhà phải theo ý tưởng của Triệu Lệ Dĩnh và anh không được phép di chuyển chúng. Phùng Thiệu Phong chia sẻ lý do anh ngưỡng mộ Triệu Lệ Dĩnh. Anh ấy nói rằng anh ấy là người thiếu quyết đoán trong khi cô ấy lại có những ý tưởng rõ ràng. Khi gặp có người có thể chỉ dẫn cho mình. Và Triệu Lệ Dĩnh có thể làm được điều đó. Chú Phong không hề tự tin khi đứng trước mặt Triệu Lệ Dĩnh. Anh thậm chí còn nghi ngờ Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với anh là vì cô muốn kết hôn chứ không phải vì cô thực sự thích anh. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh xử lý mối quan hệ của mình một cách lặng lẽ sau khi ly hôn. Hiện nay anh đã có bước đột phá trong khả năng diễn xuất để vào vai những vai phức tạp. Việc công khai mối quan hệ mới của anh đã gây ra nhiều tranh cãi gay gắt, và thông tin chi tiết về hai người từ thông báo chính thức cho đến khi chia tay vẫn được nhắc đến. Dù là Phùng Thiệu Phong hay Triệu Lệ Dĩnh, scandal liên quan đến hai người này đều liên tiếp được đưa tin, về cơ bản là không liên quan gì đến nhau. Nhưng dù vậy, cả hai vẫn khiến mọi người ngạc nhiên. Trong ngành giải trí ngày nay, việc ly hôn gây ra nhiều tranh cãi không phải là chuyện. Triệu Lệ Dĩnh không hề có động thái nào như vậy. Hai người họ khá hợp nhau. Tuy có một đứa con chung nhưng vẫn có chút liên quan. Nhưng hai người đều không gây phiền phức cho nhau. Ngược lại, ông rất giỏi trong việc phán đoán đúng đắn và xử lý mối quan hệ giữa hai bên rất rõ ràng. Không để bất kỳ tin đồn nào về việc hòa giải có cơ hội len lỏi vào. Nhưng dù vậy, mọi người vẫn hy vọng sẽ có tin vui mới trong chuyện tình cảm của mình. Không ngờ, 4 năm sau khi chia tay Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong đột nhiên có tin đồn về mối quan hệ mới. Điều thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn là ảnh chụp chính diện của người phụ nữ cũng bị lộ. Không tự tin. Vào cuối năm ngoái, vai diễn của Phùng Thiệu Phong trong bộ phim truyền hình Ngày nội ngoại hôn gây thực sự khiến nhiều người bất ngờ. Lần này anh thực sự đột phá bản thân và nhập vai vào nhân vật phản. Kiểu thiết lập nhân vật này thực sự khiến mắt mọi người sáng lên và cảm thấy rất mới mẻ. Những năm gần đây, Phùng Thiệu Phong khiến mọi người kinh ngạc không chỉ vì sự nghiệp mà cuộc hôn nhân của anh với Triệu Lệ Dĩnh cũng trở thành chủ đề nóng. Phùng Thiệu Phong còn than phiền trong một chương trình tạp kỹ rằng anh đã kết hôn lâu rồi nhưng thậm chí còn chưa nhìn thấy chiếc nhẫn. Ngay khi những lời này vừa được thốt ra, bên ngoài liền náo loạn lên. Một số người còn suy đoán Phùng Thiệu Phong đang cố tình muốn có địa vị. Những cảm xúc nhỏ bé trong lòng Phùng Thiệu Phong thực ra còn hơn thế nữa. Khi đó, Phùng Thiệu Phong thậm chí còn nghi ngờ mình có hấp dẫn hay không khi tham gia chương trình tạp kỹ. Một số cư dân mạng cho rằng có lẽ anh luôn cảm thấy bất an khi ở bên Triệu Lệ Dĩnh. Suy cho cùng,
Triệu Lệ Dĩnh là người có cá tính mạnh mẽ và chính kiến vững vàng cho mình trong ngành giải trí phức tạp hoàn toàn nhờ vào kỹ năng và khả năng mà cô khó khăn lắm mới có được. Kết quả là Phùng Thiệu Phong có thể vô thức cảm thấy có chút bối rối khi ở trước mặt cô. Nhưng những năm đầu, vị thế của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn đảo ngược so với hiện tại. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh mới vào nghề, chỉ đóng một vai phụ trong bộ phim có sự tham gia của Phùng Thiệu Phong. Một người là diễn viên trẻ và nổi tiếng ngay sau khi ra mắt. Trong khi người kia vẫn là diễn viên phụ vô danh trong giới. Lúc đó không ai nghĩ rằng nhiều năm sau, hai người họ sẽ trở thành một gia đình. Anh ấy cũng nghĩ ra một meme nóng bỏng mà mọi người đang bàn tán. Năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh chính thức thông báo tin tức kết hôn với Phùng Thiệu Phong trên mạng với dòng chữ thông báo chính thức. Từ đó, mọi người đều thích dùng vui vẻ, và việc thông báo tin tốt đã trở thành thói quen thường thấy của nhiều người. Một số người bạn tinh ý phát hiện ra rằng cách Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh công bố tin tức thực ra rất khéo léo. Thật trùng hợp, hôm đó cũng là sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh. Hai người họ quyết định công bố tin tức vào đúng ngày sinh nhật của Phùng Thiệu Phong. Họ thực sự biết cách chọn đúng thời điểm. Việc chọn thời điểm đặc biệt này để đưa ra thông báo chính thức cho thấy cả hai ngọt ngào đến thế nào. Thật đáng tiếc khi thần tình yêu Cupid dường như đột nhiên gây ra rắc rối cho họ. Chỉ hơn 2 năm sau, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ đưa ra thông báo rằng họ đã chia tay trong hòa bình và mỗi người một ngả. Một số cư dân mạng cho biết thực tế đã có dấu hiệu cho thấy điều này xảy ra từ vài năm trước. Trên thực tế, kể từ khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh công khai mối quan hệ thế giới họ, từ trước đến nay vẫn có người nói Phùng Thiệu Phong là thế hệ thứ hai giàu có. Mặc dù anh ấy đã tự mình giải thích rõ ràng về tuyên bố này. Nhưng điều kiện gia đình của anh ấy thực sự khá tốt. Triệu Lệ Dĩnh thực chất là con gái của một gia đình bình thường. Mọi người nhìn vào sự chênh lệch về hoàn cảnh của họ và nói rằng điều kiện của hai người quá khác biệt và cuộc hôn nhân của họ có thể không kéo dài được lâu. Trên thực tế, nhiều người không lạc quan về cuộc hôn nhân của mình. Một điều nữa là trường hợp này thực sự khá hiếm. Lần trước chúng ta đã nhắc đến việc Phùng Thiệu Phong từng tuyên bố trước công chúng rằng anh thực sự muốn có nhẫn cưới. Mặc dù rất coi trọng địa vị, anh và Triệu Lệ Dĩnh chưa từng tổ chức hôn lễ dù đã kết hôn lâu như vậy. Trên thực tế, ý nghĩa của đám cưới là điều hiển nhiên với hầu hết mọi người. Theo cách này, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không cùng xuất thân gia đình, cũng không có một lễ cưới chính thức. Trong mắt nhiều người, có lẽ cặp đôi trẻ này sẽ khó có thể tiếp tục mối quan hệ của mình. Những tuyên bố này chỉ là lời người ngoài cuộc nói thôi. Chỉ có họ mới biết cuộc sống của họ đang diễn ra thế nào. Người ngoài cuộc làm sao có thể hiểu được cảm giác đó. Tuy nhiên, sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong vẫn không thể thoát khỏi hiện thực tàn khốc của ngành giải trí. Bộ mặt thật của núi Lư. Than ôi, mọi người đều biết Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni đã yêu nhau 3 năm. Chuyện này đã bị đảo lộn nhiều lần trong và ngoài giới. Có thể nhiều người thực sự không biết về điều này và đây là điều mới mẻ đối với họ. Nhưng thực tế, dù vậy, Phùng Thiệu Phong vẫn bị nhiều người gắn mác là Phùng Thiệu Phong phải gánh chịu lỗi lầm này cũng có chút bất công. Khi anh hẹn hò với Nini, mọi người bên ngoài đều có thể thấy họ yêu nhau đến nhường nào. Xét về mặt logic, chỉ dựa vào sự việc này, Phùng Thiệu Phong không nên bị coi là bị vu cáo. Ngoài ra còn có tin đồn về anh Lâm Vân và Quách Bích Đình. Thành thật mà nói, ngành giải trí không thể không có scandal. Phùng Thiệu Phong tình cờ chứng kiến được sự việc này. Nhưng bỏ qua tất cả những điều đó, anh ấy thực sự đã bị đối xử bất công. Vào cuối năm ngoái, một phóng viên giải trí đã bắt gặp Phùng Thiệu Phong và một cô gái bí ẩn có vẻ như đang có mối quan hệ rất thân thiết. Nhìn vào ảnh chụp, lúc hai người đi dạo cùng nhau, cô gái tự nhiên choàng tay qua cánh tay Phùng Thiệu Phong, có vẻ như hai người khá quen thuộc với nhau.
gái này chính là bạn gái của Phùng Thiệu Phong lúc bấy giờ. Ai ngờ rằng lời nói trước đó của người phụ nữ lại khiến sự việc trở nên nghiêm trọng hơn. Tôn Hân Nhã, người mà mọi người đều nhận ra là bạn gái cũ của Phùng Thiệu Phong, đã từng nói trong một chương trình phát sóng trực tiếp rằng Phùng Thiệu Phong có thể sẽ kết hôn lần nữa. À! Giờ người bên ngoài mới nghĩ rằng Phùng Thiệu Phong có lẽ đang ở cùng cô gái vừa được chụp ảnh lúc nãy. Thành thật mà nói, mọi việc có thực sự như mọi người nghĩ hay không vẫn còn là điều đáng nghi ngờ. Khi tin đồn ngày càng lan rộng, Chu Lâm Gia đã nhanh chóng lên tiếng làm rõ sự việc và trực tiếp trả lời những suy đoán của phóng viên giải trí. Phùng Thiệu Phong cũng lập tức có động thái làm rõ tin đồn. Lần này, anh lại thu hút được sự chú ý của cư dân mạng. Mới đây, một phóng viên giải trí đã đăng tải đoạn video cho một số người khác bị chụp ảnh đi ăn cùng nhau. Có vẻ như bạn gái của Phùng Thiệu Phong đang trò chuyện vui vẻ với bạn bè của anh. Mọi người đều nói chuyện và cười đùa, bầu không khí rất thoải mái. Nhưng xét cho cùng, điều mà mọi người quan tâm nhất chính là ngoại hình của cô gái và họ rất mong được gặp cô ấy trực tiếp. Tôi thực sự không ngờ rằng những phóng viên giải trí này lại có thể thỏa mãn được sự tò mò của mọi người. Trong video, người phụ nữ được chụp ảnh từ mọi góc độ. Và có một số bức ảnh chụp cận cảnh khuôn mặt của cô. Không hay. Tại sao mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong lại gây ra cuộc thảo luận trên toàn quốc về thẩm mỹ? Mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong bị phanh phui. Nhưng cư dân mạng chỉ quan tâm đến việc nhìn mặt và chấm điểm, khi tình yêu bị thu hẹp lại thành sự đánh giá thẩm mỹ, chúng ta đã quên rằng hạnh phúc không nên những bữa tối thịnh soạn và cuộc sống thường ngày trong vòng bạn bè của cặp đôi này đã phá vỡ quy tắc vô lý ngoại hình là công lý trong ngành giải trí. Mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong đã bị vạch trần. Chúng ta có thể ngừng đánh giá người khác qua vẻ ngoài được không? Người ta nói rằng ngành giải trí giống như một cánh đồng dưa và cây mận. Nhưng ngày nay, liệu có quả dưa hấu nào có thể thoát khỏi ống kính lúp của đám đông thích ăn dưa không? Tối ngày 19 tháng 6, mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong một lần nữa bị bóc mẽ tại một nhà hàng ở Thượng Hải. Hãy nhìn vào cảnh này. Anh đã có một bữa ăn vui vẻ với bạn gái và người bạn cũ Arif Lee. Sau khi ăn xong, anh ta dẫn hàng đi đến cửa hàng độ xe nổi tiếng. Bạn muốn hỏi bầu không khí lúc đó như thế nào phải không? Không cần phải nói, bà cười đùa với mọi người. Và có thể nói lại hoàn toàn hòa nhập vào vòng tròn bạn bè. Nhưng cư dân mạng nghĩ sao? Gương mặt người nổi tiếng trên Internet, suy thoái thẩm mỹ, bạn gái cũ là tốt nhất. Chúng tôi đã nói rằng chúng tôi lo ngại về tin đồn, nhưng hóa ra đó là một cuộc thử thách quyền riêng tư. Liệu khuôn mặt này có thực sự là thước đo tình yêu? Đây là vấn đề đáng để thảo luận. Bạn nói về ngành giải trí, đó là việc của người khác đang vui vẻ, nhưng việc của cư dân mạng lại bị ảnh hưởng, dưa còn chưa nhai xong. Thế mà dư luận đã bắt đầu bàn tán về chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong, tại sao vẫn phải đánh giá dựa trên ngoại hình? Trước tiên, chúng ta không nói về cô bạn gái này. Chỉ nói về cụm từ gương mặt người nổi tiếng trên Internet. Nó mang một chút sự hả hê của thẩm phán bằng người bạn nổi tiếng của mình tại hiện trường, toát lên vẻ tự tin của chị dâu. Nhưng tại sao chúng ta chỉ tập trung vào ngoại hình của cô ấy? Phải chăng tình yêu cũng phải dựa trên sở thích thi đại học, và nếu bạn không đủ đẹp trai thì mối quan hệ của bạn sẽ bị từ chối? Tệ hơn nữa, một số người còn chọn lọc ảnh người yêu cũ để so sánh khuôn mặt của cô ấy với Triệu Lệ Dĩnh, và vóc dáng của cô ấy với các nữ diễn viên khác. Bạn nghĩ đây là việc thảo luận về một mối quan hệ như thế nào? Rõ ràng là nó gây ra sự đau khổ về mặt cảm xúc. Chẳng trách có người thở dài, khi người khác yêu nhau. Những người ngoài cuộc giống như giám khảo thẩm mỹ vậy. Tôi tin rồi. Làm sao giải trí có thể trở thành tấm gương ma thuật khi mọi người đều vỗ tay? Đằng sau hậu trường, nhận thức của con người về ranh giới đang dần biến mất, yêu của người nổi tiếng có hiệu ứng phóng đại tích hợp sẵn.
Nhưng nếu một người bình thường muốn hẹn hò với ai đó, rất có thể sẽ không có ai đến gần cộng đồng của bạn mỗi ngày để kiểm tra xem người đó là người như thế nào. Nhưng khi nói đến người nổi tiếng, họ thậm chí còn thoải mái hơn khi dùng bữa tối cùng bạn bè trong vòng tròn. Mặc dù có một nhóm paparazzi đứng ngoài cửa và một nhóm cư dân mạng ngồi xổm trên lầu, họ vẫn rất cởi mở và tự tin. Đây không còn là cuộc nói chuyện bí mật nữa, họ đang dùng hành động để chứng minh mối quan hệ của họ vẫn ổn, họ quan tâm đến nhau và muốn tiến về phía trước. Nhưng trên Internet, một mặt, người hâm mộ vẫn trung thành với tình cũ, mặt khác, công chúng lại nhìn chằm chằm vào mặt nhau và chấm điểm. Chủ đề trong một tin tức tình cảm đã trở thành cuộc tranh luận thẩm mỹ của công chúng, với tiếng kêu hạnh phúc không phụ thuộc vào ngoại hình thường bị lu mờ bởi nói một cách trung thực, ai mà không có một cặp đôi hạnh phúc không tuân theo chuẩn mực thẩm mỹ chung. Trong cuộc sống thực, có nhiều cặp đôi đến được với nhau sau nhiều lần vấp ngã hơn là những vẻ đẹp thần thánh trên màn ảnh. Khi cư dân mạng đang cổ vũ, họ có bao giờ nghĩ rằng những người bị chỉ trích cũng là người bình thường không? Dù hào quang của ngành giải trí có rực rỡ đến đâu, mọi người vẫn muốn theo đuổi những hạnh phúc nhỏ bé và riêng tư. Chúng ta chưa bao giờ thấy Phùng Thiệu Phong cố gắng chứng minh điều gì với bất kỳ ai, và bạn gái anh ấy rất thực tế và tự nhiên. Và cô ấy trông không giống như đang vội vã tham gia cuộc vui chút nào. Giống như hầu hết các cặp đôi trẻ chuyển đến Bắc Kinh để ăn tối với bạn bè và người thân. Họ chia sẻ tình hình hiện tại và nghĩ về tương lai. Sự ngọt ngào nằm ở cảm giác cuộc sống thường ngày này. So sánh và đánh giá trên Internet đã biến những khoảnh khắc tươi đẹp ban đầu của cuộc sống thành một bữa tiệc giải trí. Khi sự việc diễn biến đến mức này, sự chỉ trích của cư dân mạng vẫn chưa hề lắng xuống. Đằng sau cuộc thảo luận có vẻ sôi nổi, thực ra có những ẩn ý, những người ủng hộ nói rằng liên quan gì đến bạn. Miễn là họ vui vẻ. Ngoài ra còn có nhiều ý kiến phản đối, người nổi tiếng cần phải được giám sát, đừng lấy người thường làm ví dụ. Chừng nào ngành giải trí còn liên quan đến chuyện tình cảm thì sẽ luôn có những cuộc tranh luận gay gắt. Có người bước ra xoa dịu, có gì sai khi có vẻ ngoài bình thường? Không thể để mọi người được hạnh phúc sao? Nhưng bình luận bên dưới đã nhanh chóng bị bác bỏ. Vậy bạn có muốn tìm một người trông giống thế này không? Ý kiến của cư dân mạng đang giằng co. Như thể họ không đang xem chấm điểm quy mô lớn. Tiêu chuẩn thẩm mỹ của họ chia họ thành hai phe. Một phe coi trọng vẻ đẹp tự nhiên và lá bài tính cách, người còn lại bám sát hàng đợi kiểm tra nữ thần và không dừng lại cho đến khi người chiến thắng được xác định. Một số người thậm chí còn đào lại nhiều bức ảnh về cuộc sống của người phụ nữ, hồ sơ xã hội trước đây của cô ấy và thậm chí cả hoàn cảnh gia đình của cô ấy. Cố gắng khôi phục lại con người thật của cô ấy. Có vẻ như mọi người đều thích buôn chuyện, nhưng thực tế là họ chỉ nói về sự thật và xét cho cùng. Họ vẫn đang can thiệp vào cuộc sống của người khác. Theo thời gian, quang cảnh bữa tối và bầu không khí thoải mái đã hoàn toàn bị cuộc chiến thẩm mỹ lấn át. Còn việc bạn có hạnh phúc hay ổn định thì chẳng ai quan tâm cả. Không khí xã hội dường như đã quay trở lại với thói quen cũ là nhìn mặt người ta trước, ai cũng mình sẽ bị đưa vào danh sách thẩm mỹ bị chỉ trích. Không khí sôi động của cuộc sống đã bị bàn phím biến thành bảng điểm lạnh lẽo. Nhưng đến thời điểm này của câu chuyện, mọi chuyện đột nhiên thay đổi 180 độ. Tôi không biết bạn có để ý không, nhưng mỗi khi mối quan hệ của người nổi tiếng bị tiết lộ, luôn có những người phàn nàn về việc xâm phạm quyền riêng tư. Nhưng lần này, Phùng Thiệu Phong và bạn gái hiện tại không hề giấu giếm gì cả. Anh ấy xuất hiện trước công chúng tại các bữa tiệc tối và nói chuyện thoải mái trong nhóm bạn bè. Không hề sợ dư luận, sự thẳng thắn này thực sự khiến mọi người có cảm giác cho dù bạn không thích tôi, bạn cũng phải để ý đến tôi. Điều đáng ngưỡng mộ hơn nữa là người phụ nữ này không hề khiêm tốn hay kiêu ngạo, vẫn có thể tự tin và nghiêm nghị ngay cả khi phải đối mặt với vô số tấm gương ma thuật chỉ trích. Đây được gọi là retreat. Nhìn kỹ hơn vào bữa tiệc, người bạn cũ Ripley và ông trùm ngành công nghiệp ô tô hang hang đều xuất hiện.
Nhóm người có trình độ học vấn cao và thông minh về mặt cảm xúc này đã khiến sự kiện này giống như một buổi họp mặt gia đình hơn là một cuộc thi quảng cáo cho máy ảnh. Đằng sau điều này là tín hiệu cho thấy hạnh phúc trong ngành giải trí phải đạt được bằng sự chân thành, chứ không phải dựa vào vẻ bề ngoài. Tại sao dư luận luôn chú trọng vào ngoại hình? Tôi đoán là vì các giá trị của tôi đã bị mài mòn bởi bộ lọc của những người nổi tiếng trên Internet, và tôi đã quên rằng cảm xúc là thứ riêng tư nhất trên thế giới. Nếu đẹp trai là cách duy nhất để hạnh phúc, vậy thì đáng lẽ nhiều cặp đôi gay bình thường phải chia tay từ lâu rồi chứ. Chúng ta hãy nói về Phùng Thiệu Phong một lần nữa. Anh ấy đã từng ly hôn và trải qua nhiều thăng trầm, nhưng giờ đây anh ấy có thể công khai mối quan hệ mới của mình. Ông chịu áp lực và phải bắt đầu lại từ đầu. Là một con người. Việc can đảm theo đuổi hạnh phúc sau khi bước sang tuổi 30 có giá trị hơn bất cứ điều gì khác. Bạn đã bao giờ nhìn thấy ông Trương già sống ở tầng dưới chưa? Anh ấy không có nhiều lợi thế về ngoại hình khi còn trẻ, nhưng anh ấy đã có cuộc hôn nhân hạnh phúc với nữ thần của đơn vị. Cô Vương, người hàng xóm bên trái của tôi, luôn trò chuyện với chồng về những chuyện gia đình khi cô đi chợ rau. Thế nào là một cuộc hôn nhân tốt đẹp? Điều này có nghĩa là hai người có thể cùng làm việc và tận hưởng. Không phải vẻ bề ngoài giúp giữ gìn mối quan hệ mà là sự hiểu biết và trân trọng lẫn nhau. Điều này cũng áp dụng cho ngành giải trí. Công chúng có quyền xem chương trình, nhưng họ nên giữ khoảng cách nhất định. Giống như câu nói cũ, nếu hôm nay bạn có dưa, ngày mai bạn sẽ có dưa. Mọi người đều có hy vọng. Vậy tại sao lại dùng khuôn mặt của mình làm vật cản đường? Nhưng thực tế có bao giờ lý tưởng như vậy không? Mặc dù mối quan hệ mới sau bữa tối có vẻ được chấp nhận một cách thân thiện, nhưng chiến tuyến thẩm mỹ trực tuyến đang ngày càng dài ra sau mỗi cú nhấp chuột. Có người đào lại chuyện cũ giữa Phùng Thiệu Phong và người yêu cũ. Điều khiến người ta thất vọng không phải là những điểm nhấn trong mối quan hệ của họ, mà là sự bất mãn của cư dân mạng, như thể bạn gái mới không vượt qua được người yêu cũ. Đây chính là vết thương thứ cấp đối với người yêu cũ. Tệ hơn nữa là, trên bề mặt, dư luận đã bắt đầu hiểu nhau, nhưng thực chất lại càng chia rẽ hơn. Đàn ông ly hôn thì dễ, còn phụ nữ thì bị mắng thậm tệ, phải kết hôn với những gia đình giàu có. Sự nổi tiếng của những người nổi tiếng trên mạng đồng nghĩa với sự thoái hóa xã hội. Mọi người đều có thể nói về điều này điều kia, nhưng không ai muốn âm thầm chúc điều tốt đẹp nhất cho người khác. Một số người mỉa mai nói rằng, liệu người tiếp theo có phải dựa vào ngoại hình để lên cấp và chiến đấu với quái vật không? Những người khác thở dài, hạnh phúc khó có được như vậy. Bây giờ còn phải dựa vào phiếu bầu của mọi người để xác nhận sao? Về phần Phùng Thiệu Phong, anh từng thừa nhận trong một cuộc phỏng vấn rằng hạnh phúc thuộc về bạn. Nhưng một khi nó trở thành chủ đề nóng, nó trở thành tài sản công cộng, và không ai quên rằng trong cuộc sống thực, họ cũng đang mang trên mình những gánh nặng. Khi sự quan tâm của công chúng dần lắng xuống và Internet trở lại trạng thái bình thường, những cặp đôi mới ở lại thực sự phải chịu đựng một loạt bình luận kỳ trên khuôn mặt cô, nhưng nó lại trở thành chủ đề bàn tán giữa những người ngoài cuộc. Ngành công nghiệp giải trí của một thời đại đã thay đổi từ sự lãng mạn đáng ghen tị sang giỏi buôn chuyện. Tình yêu thay đổi diện mạo thực chất là gánh nặng cho tâm lý xã hội của chúng ta. Bạn có nghĩ người bình thường sẽ cảm thấy mệt mỏi không? Nhìn những người nổi tiếng sống thận trọng, tôi thầm nghĩ, ôi, mình sẽ không dám thể hiện tình cảm nữa. Mọi người đều thích buôn chuyện. Nhưng buôn chuyện không thể không có kết quả. Nếu gia đình bạn nhất quyết chấm điểm bạn đời dựa trên ngoại hình, hàng người xếp hàng ở các điểm tham quan liên quan đến hôn nhân có thể rất dài. Nhưng họ sẽ không gặp nhiều vấn đề như hai bạn. Phùng Thiệu Phong sau khi ly hôn lại yêu tiếp là điều tự nhiên. Không nhiều người có thể luôn dựa vào lịch sử tình yêu trong quá khứ để so sánh và nâng cấp. Nhưng quên rằng tình yêu chưa bao giờ mọc cánh. Vậy làm sao có thể bay nếu chỉ dựa vào tiêu chuẩn hình dáng? Còn những chuyên gia thẩm mỹ trên mạng,
Nếu có năng lực thì họ nên ngừng việc ẩn mình trong phần bình luận và gật gù chê bai. Hãy ra ngoài đường và đi dạo xung quanh để quan sát nhiều khía cạnh khác nhau của cuộc sống thực tế. So với gương mặt của người nổi tiếng trên Internet. Còn điều gì khiến bạn không tê liệt sau khi nhìn thấy họ quá lâu? Đừng lúc nào cũng dùng gương thần để đo lường tình yêu đích thực. Bất kể thuộc nhóm nào. Những người thực sự hạnh phúc đều dựa vào tính cách và khả năng của mình để thuyết phục người khác. Những người chỉ trông cậy vào vẻ ngoài có thời hạn sử dụng ngắn hơn hạt cải dầu trên thị trường rau quả. Hơn nữa, hạnh phúc không đáng để chỉ trích nếu thực sự muốn so sánh. Chúng ta cũng nên xem ai lớn hơn và nói anh ghét bỏ kia đi. Anh nói rằng một khi chuyện tình cảm của người nổi tiếng bị bại lộ, chúng ta sẽ bị ám ảnh bởi ngoại hình của họ, và dự án giữ thể diện này gần như được nâng cấp lên tiêu chuẩn của kỳ thi tuyển sinh đại học. Đây có phải là vấn đề quan tâm đến thần tượng hay là tìm kiếm ý nghĩa tồn tại cho chính mình? Có đúng là chỉ khi bạn gái của người nổi tiếng trông giống như một nàng tiên thì mọi người mới đồng ý rằng họ hạnh phúc và tiêu chuẩn hạnh phúc của những người bình thường mới đáng bị chế giễu và coi thường? Bạn nghĩ sao về việc liệu tình yêu có nên được đánh giá qua vẻ bề ngoài không? Đang chờ tin nhắn của bạn, chúng ta hãy cùng thảo luận, bạn đã có câu trả lời.